Back to our discussing Master Heihai's writing on the mind. Trở về bàn về lại cái bài luận án của ngài Huệ Hải về cái tâm. I don't remember where we were, which slide number were we the last time? Hồi trước ngừng ở đâu nhỉ? This one here? Oh, okay. Because I looked further and I couldn't tell where it was. So the question is, he's describing this mind here. Nói về cái tâm, the mind. What does it have to do with us? Cái tâm này đối với chúng ta là sao? Our world, cái thế giới chúng ta là sao? It says when a mind is produced, then all sorts of phenomena or dharmas are produced. Khi mà cái tâm nó sinh thì vạn pháp nó sinh. When the mind is extinguished, then all sorts of dharmas also are extinguished. Mà khi mà cái tâm mà cái tâm nó diệt thì vạn vật nó diệt. This is what the Buddha originally taught. Đây là cái lời Phật dạy lúc trước. He says that everything is produced from the mind. Tất cả mọi sự nó sinh từ cái tâm của chúng ta ra. Okay? So mind arises meaning that when you have a thought arises. Tâm nó khởi, có nghĩa là một cái tư tưởng nó nhảy lên, nó khởi lên. A thought arises. Okay? Which occurs quite frequently in all of us. It is said there are tens of thousands of thoughts arise in a flash, in a snap of a finger. Như trong óc của quý vị đó, có một vàng cái tư tưởng nó khởi lên, búng tay có vàng tư tưởng nó khởi lên. It's how fast our mind is. The thoughts arise, so many of them in our mind within a snap of a finger. Búng ngón tay như vậy thôi là cả trăm cả vàng cái tư tưởng nó khởi lên. That's how fast our mind is. Tâm mình nó lẹ như vậy. Alright? And the proof is that when I was at Long Beach Monastery, bằng cớ là lúc mà thầy ở chùa Long Beach, I was training a bunch of boys, đang dạy mấy cái đứa trẻ, kèm mấy đứa trẻ. And we had a contest between the younger boys, meaning my boys versus Heng Chang's boys, and they're oldest. And so he has 5, 6 of the oldest boys in the program. I have the next 4 or 5 and the youngest. And there's a group that's unwanted, no one wants them. Hồi thầy ở chùa Long Beach dạy mấy cái đứa sa di nhỏ đó, tiểu sa di đó, thì có chia ra 3 nhóm. Nhóm thứ nhất là lớn tuổi nhất, là 18 tuổi cho tới 14, 15 tuổi là dưới thầy hàng trường. Là tụi nó là 5-6 đứa vậy đó. Học trò thầy thì cái nhóm mà giữa là từ 14 tuổi cho tới 11, 12 tuổi. Thì nhóm có thể phải nhận 4-5 đứa. Rồi cái nhóm thứ ba là một vài đứa đó là không ai muốn hết đó. Là nói nó nghe lời, không ai thèm dạy nó hết. The third group being that they don't listen to the instructions. That's why we ignore them. They do whatever they want. I can't care less. We didn't care less. Okay? And so we are doing contests as to who recite the hands and eyes a lot quicker than the others. Hồi đó đấu nhau bằng cách ai tùng cái thủ nhãn lẹ hơn bên kia. We specialize in practicing the hands and eyes. Hồi đó là chuyên môn luyện thủ nhãn. The 42 hands and eyes. So we would get together and then we recite as a group. Mà cả nhóm tùng với nhau. And at first the older boys were beating us badly. Lúc đầu mới bắt đầu mấy đứa lớn nó tụng lẹ hơn chúng tôi, tụng lẹ hơn nhiều lắm. And later
I started training. Training myself to recite faster because those boys had 2 years ahead of me, head start on me. Họ nó bắt đầu tu 2-3 năm trước thầy tu cái pháp này. So I went to isolation into meditation retreat for a few weeks, for a week or two, and then I started practicing recited very fast. Rồi thầy vào đó là tự luyện cách tụng rất là lẹ. And I came back and started reciting with my younger boys. Xong thầy tụng chung với tụi nó. As a result, we are able to recite the mantras very, very fast, much faster than the older boys. Sau này nhờ như vậy mà nhóm chúng tôi tụng lẹ hơn mấy thằng lớn tuổi. We are the fastest in the temple. No one can even touch us. Không ai đụng nổi chúng tôi hết. And so that tells you that with your mind can be very, very fast. Thành ra cái vị biết không, cái tâm cái gì nó có thể lẹ dễ sợ lắm. Let me give you an idea how fast the mind can be. Cho cái vị biết nó lẹ chừng nào. One of my boys, and later on, Heng Trang created a new trick to slow us down. He says, let's do 300 Dabe Chos per day. Sau đó ông trường bài trò mới để thòng gậy bánh xe chúng tôi. Ông nói là bây giờ một ngày mình tụng 300 biến. Chú lại đi. The Great Compassion Mantra has 84 lines. Okay? To recite 300 times a day practically takes the whole day. Mà biểu tụng có 84 câu mà tụng 300 biến như vậy thì cả ngày tụng chưa chắc xong nữa. Plus we all know that knew that our boys are very lazy. My boys are lazy. They're young. They're not interested in cultivation. Như mấy đứa trẻ của nhỏ tuổi của thầy nó đâu có muốn tu đâu. Mình bắt nó tu thôi. We force them to cultivate. Okay, by bribing them, phải hối lộ nó mới tu. And how are you going to bribe them to sit there and practice whole day? Cả ngày sao nó tụng được bây giờ? Okay, so the fastest boy Heng Trang was not even able to do it 300 times. Tụi nó cái nhóm lớn tuổi của ông Hoàng Trường đó, nó không có tụng được. 300 times is too many times for anyone. 300 biến một ngày là quá nhiều đấy. But my boy was able to do it in he was doing about 6 seconds per Tabe Cho. Một biến nó tụng 6 giây thôi. Okay. So he's able to be done in about 35 minutes. Tại mỗi ngày he walks around with his bead, Goan, his name. He walks around his bead and walk around. Half an hour later, he's done. Thằng nhỏ nó dễ sợ như vậy. Nó đi, nó như bồ, nó cầm cái sâu chuỗi đó. Nó tụng đi chơi ngờ chơi cả ngày. He didn't even have to sit down. He was going like this, walking around, nhìn cảnh. And he was able to do each compassion mantra in 6 seconds. Tâm cái óc nó lè như vậy. 6 seconds, that's all. And he was very proud of it. Hồi đó nó khoe. And then I said, that's quite slow. It's still not fast yet. Okay. Thầy nói còn chậm lắm. One of my slowest is 2 seconds. Thầy mới chậm nhất là 2 giây. Okay? So it tells you that the truth, the fact of the matter is your mind can arise thoughts. Each recitation is a thought arising. Quý vị thấy không? Một cái câu đó là một cái tư tưởng nó khởi lên. You can take it as one thought arising. Okay? So that's one thought. Okay? And so it tells you the mind is extremely fast. Cái tâm chúng ta nó là dễ sợ lắm.
And what happens is that naturally, when your samadhi increases, then khi mà cái định lực cái vị nó tăng trưởng, when you go to one level to next samadhi level, then your mind is proportionally faster as well, naturally. Thành mỗi khi một cái vị từ một cái định lực này mà tới lên cái định lực sau này ấy, thì cái tự động cái óc thì nó lẹ hơn. That is why you're able to think faster and be more productive at work. Vì như vậy mà cái vị có thể suy nghĩ lẹ hơn và làm việc lẹ hơn ở đằng sở. So you have some real practical benefits from making progress. Okay. Thành quý vị biết con tu mà tiến bộ nó có cái lợi, nó rất lợi, có những cái lợi thiệt sự nó xảy ra. It happens to people, everyone, all our students, when they improve, they can work so much faster and so much more efficiently than before. Thành lúc mà tiến bộ, quý vị có thể làm việc lẹ hơn nhiều, mà giỏi hơn nhiều, much better than before. All right? That is still considered mental process, is still thoughts, but these thoughts arise and because of you think about it, correspondingly the world is created. Nói cách khác, khi quý vị mà tư tưởng nó khởi lên, quý vị đang tạo cái thế giới xung quanh quý vị. You're producing, you're giving, you're starting the process of materializing the universe around you. Khi bị suy nghĩ thì những cái pháp nó hiện ra. As the more thoughts you produce, the more dharmas will produce. Okay. And this is what Master Huệ Hải can see at his level. Đây cái trình độ ngài Huệ Hải. Later he'll explain to you why. Why is it you can see it? Tại sao ngài giải tiếp tại sao quý vị thấy được. And equivalently, when your thoughts cease to arise, cease to be produced, then all the dharmas also will die. Thành ra cũng tương ứng như vậy, khi mà những tư tưởng quý vị nó ngừng lại đó, thì những cái pháp tự động từ từ nó sẽ bị diệt luôn. Okay? Any questions? Slide number 12. He also quoted another sutra. It says, the sages seek from the mind, not from the Buddha. Fools seek from the Buddha instead of seeking from the mind. Ngài nói tiếp là cái người thánh nhân á, thì tìm cầu nơi cái tâm, không tìm cầu nơi Phật. Người phàm phu tìm cầu nơi Phật thay vì tìm cầu nơi cái tâm của mình. Okay. What does it mean to seek from the mind or seek from the Buddha? Mình cầu Phật với cầu tâm nghĩa là sao? What do you seek from your mind? Cầu cái tâm gì vậy? What do you seek from the Buddha? Cầu Phật gì vậy cô Quảng Ngân? Cô cầu Phật cầu cái gì? Phật có trí huệ tinh tấn gì thôi. She says, I am very simple-minded. I seek the Buddha. I seek from the Buddha wisdom and diligence. Okay? What about the rest of you? What do you seek from the Buddha? Vì cầu Phật gì? What it means here is that sages seek from the mind, not from the Buddha. We seek from the Buddha help. We seek help from the Buddha. We seek solutions from the Buddha. Okay? Mình cầu Phật á, mình cầu cái giúp đỡ của Phật. Mình cầu cái giải đáp cho những cái khó khăn trong cuộc đời mình nơi Phật. You have problems and you don't know how to solve them. That's why you seek from the Buddha. Cái vì có những cái vấn đề mà không có giải quyết được, thành phải cầu khẩn Phật để mình giúp đỡ. Not differently than the Catholics pray to the gods for help. Giống như bên người Thiên Chúa giáo, người ta cầu Thượng Đế để được giúp đỡ. You know that? That's the way it is.
In fact, I just read a piece of news that there is what is it? I just saw on the news here. Excuse me. From Fox News, it says Texas girl inoperable brain tumor disappears for no reason. Cái này bác sĩ nó báo cáo bài cái tin tức mấy đài lớn truyền hình lớn nó báo cáo nó là bên tiểu bang Texas có mấy cô có một cái bệnh ung thư óc mà mổ không được, bỗng nhiên nó biến mất. What happened is that this girl in Texas has a brain tumor that cannot be operated on, and all of a sudden it disappears for no rhyme or reason. Bỗng nhiên ngày đó nó biến mất, bác sĩ không hiểu tại sao. No one understood why. And the parents of that girl said, "Oh, we pray to God for help, and our prayers were answered." And cha mẹ cái cô đó mới nói là mới tin tức mới ra đây, nói là chúng tôi cầu khẩn thượng đế, thành ra thượng đế thì đã đáp cho chúng tôi. Okay, so that's why we seek from the Buddha, we seek from God for help. Mình cầu khẩn Phật, cầu khẩn thượng đế để được giúp đỡ. You know, for most of us, there's a point in time where we are at the end of our rope and we need to seek help. Tại vì khi cái bị một người ai cũng vậy, thường ai cũng có một cái trong cái giai đoạn của cuộc đời mình là mình kẹt quá thì mình túng quá này, thành ra mình phải cần cầu khẩn một cái bên trên, một cái bên ngoài nào đó để giúp đỡ cho mình. This is common for us human beings. This is why religion exists. Bởi vậy cái tôn giáo mới có. Okay, because then these people get responses và họ được những cái cảm ứng. All right, this is why these people develop faith. Họ phát cái lòng tin. Okay, and build churches and so forth. Và họ xây mấy cái nhà thờ này nọ. Okay. Because they get responses from seeking, these types of seeking. Họ nhờ như vậy họ được cái cảm ứng, tại họ tin tưởng cái tôn giáo, họ tin được cái đấng linh thiêng. Okay, so it really works for a lot of people, for most people. Okay, however, to us, it's dependency. Để cái đó là cái sự lệ thuộc vào. Okay, these people will find out that you keep on praying to God, keep on praying to the Buddha, you don't always get responses. Rồi sau họ mới khám phá là nếu như cái vị tiếp tục khẩn cầu Phật, khẩn cầu thượng đế, đâu phải lúc nào cũng được cái cảm ứng đâu. Right? So what happens to these people? And so that's why the fools, the ordinary people seek from the Buddha, seek from the gods, but the wise ones, the sages, seek from the mind. Ngược lại, những cái người mà có trí huệ đó, cái bậc trí huệ đó, người ta lại cầu đến cái tâm của mình. Okay? Because ultimately the answer comes from our mind. Cuối cùng quý vị sẽ hiểu, những người có trí huệ ta thấy cái giải đáp, giải quyết nó từ trong cái tâm của chúng ta. Okay, if you look at your mind, quý vị nhìn tới cái tâm của quý vị, okay, thì then you eventually have a chance to see the root source of your problems or the proper way to fix your problems. Nếu cứ nhìn vào cái tâm quý vị mới thấy được là cái tâm quý vị là cái nguồn gốc của cái vấn đề của quý vị có, thì nhờ quý vị giải quyết được. Remember, we just said in the previous slides, what did it say? Tâm trước nó nói sao? Quý vị nhớ không? When mind arises, what? 1,000 or 10,000 dharmas arise. Tâm nó khởi lên thì vạn pháp nó khởi lên.
So far, so good? Is it clear? So, if you have a brain tumor, nếu cái óc cái đầu cái vị nó bị cái ung thư não, where does it come from? Ung thư cái bướu trong cái óc cái vị nó từ đâu tới? Where does it come from? No one knows, không ai biết hả? It comes from the karma. That's correct. Cái bướu đó là do cái nghiệp. And with the karma comes from where? Huh? Your karmic debts. Cái karma, cái nghiệp báo. Okay. What's wrong with you? What's going on here? I just gave you the answer before I asked you the question. Huh? Shame on you. Trước khi hỏi câu hỏi thì cho cái việc câu trả lời rồi vẫn không hiểu. You still don't get it. I gave you the answer. Mind arises, 1,000 dharmas arises. Tâm nó khởi lên là vạn pháp nó khởi lên. So I asked him in turn, when you have a brain tumor, where does it come from? The mind, thank you. Jeez. Oh Lord, why me? Thầy mới cho cái gì thầy mới nói cái gì tâm khởi thì vạn pháp nó khởi. Thì bây giờ hỏi ngược lại, bây giờ cái bướu ung thư nó khởi lên nó từ đâu tới vậy? Sao nó khởi lên được? Tại cái tâm cái gì nó khởi. It's your mind who produced this tumor, brain tumor. Cái óc mình nó tạo cái bướu này. Because if you seek from the Buddha, you seek from God. Nếu cái gì tiếp tục cầu Phật, cầu Thượng Đế, you may get a response once, okay? You say, okay, it goes away. Cái vị cầu Phật, cầu Thượng Đế thì cái bướu có thể nó biến mất được. But guess what happens? It will come back because your mind keeps on producing that brain tumor in the first place. Quý vị thấy không? Mình cầu Thượng Đế Phật á, có thể được giúp một lần, đều cái bướu nó có thể nó trở lại là tại sao? Tại cái óc cái vị nó tạo cái bướu đó. So when you seek help from the Buddha, you seek help from God, it's only temporary. Thành cái vị cầu Phật Bồ Tát, cầu Thượng Đế, cái đó cái sự giúp đỡ chỉ tạm thời thôi. The real problem is that you have wisdom. Nếu cái vị mà có trí huệ đó, you say, let me fix my mind. Let me fix the root source of my problem. Người có trí huệ như những cái vị Phật Bồ Tát ấy, người ta biết là cái tâm là cái gốc của cái bướu đó. Họ không cần cầu Phật Bồ Tát, mà họ chỉ sửa cái tâm của họ. So what these sages do is that let me find a way to fix my mind. Find the answer from my mind. Tìm cái giải quyết trong cái tâm của mình. And this is the ultimate solution. Đó là cách mà có lý nhất để mà giải quyết vấn đề này. Is that clear? That's what it says. Because in the previous slide, như cái tấm trước, it says, when the mind, that evil mind, is extinguished, what happens? The brain tumor also is extinguished. Thành nếu như cái tâm 11 nói đó, nếu cái tâm mà cái ác tâm cái vị đó, cái nguyên nhân cái tâm, cái loại tâm mà nó tạo ra cái bướu đó, mà cái loại tâm nó ngừng lại thì cái bướu nó sẽ ngừng lại. Is it clear? No. Yes, sir. Yes, but it's very hard to tell a patient that you have evil mind, therefore you get brain cancer. You know?
So the comment is, yes, how are you going to tell someone who's about to die that you dying because you deserve it? You have such an evil mind. Cái khổ là làm sao mà người ta đang chết, sắp chết tới nơi, hấp hối tới nơi, mình còn tàn nhẫn mình nói là cô chết là đúng rồi, tại cái óc cô nó ác dễ sợ lắm. How you do that? How do you do that? Must you tell them? Đâu cần nói, you don't need to tell them. If you don't want to tell them, what do you do? Nếu mình không muốn nói cho họ biết thì mình nói làm gì bây giờ? What do you do? What do you do? Mình không muốn nói người ta biết, mình dám. You're chicken. You don't want to confront this person who's dying person. You are such a bad person. That's why you deserve to die. Người ta sắp chết mà đáng kiếp. Okay. So what do you do? Làm sao bây giờ? Hả? And then we better tell them that think positive and pray to the Buddha, recite Wan Sujin's name, and so you tell them he's going back to seeking help from the Buddha and the Bodhisattvas. Oh my God. Đây, nói là như vậy thì mình cầu Phật Bồ Tát thì nó trở về lại cái vấn đề cũ là mình cái người phàm phu, cái tụi nó cà lâm đó, tụi bicycle nó cầu Phật Bồ Tát trở về làm bicycle. Now you go back to being bicycle people. You seek help from the Buddha and Bodhisattvas again and the God again. There's no other way. Không có cách nào khác nữa. That's it. Then why would this sage tell you? Why does this sutra bother tell you? Nếu như vậy thì kinh giảng cái này làm gì? Why would they bother telling you this? Phật Bồ Tát giảng cái chuyện làm cái gì? There's a thing in the back. Mô Phật bạch thầy, miễn mà mình cầu á, Thượng Đế hoặc là cầu Phật ấy, thì phải mình rất là thành tâm nó mới được thành tựu. Rồi mình cầu đó thì phải mình phát một cái nguyện gì thì có sẽ nó rơi đi. He says that when you pray to the Buddha and the gods, you need to be very sincere, and to show your sincerity, you better make a vow or something. Okay, it might work. Nó có thể có hiệu nghiệm. Vì vậy cô có biết, vì vậy người ta nói cầu Thượng Đế, rồi vì nếu Thượng Đế giúp đỡ thì người ta mới xây cái nhà thờ cho họ. Okay. Cái đó nó có hiệu quả như vậy. That's what happened in the past. The history of Catholicism, these people have, some of them get some responses, and as for in order to show the gratitude, they finance the new wing for the church and so forth. Okay, that's what happened. Cái chuyện nó xảy ra như vậy. Happen quite often. Not only in Catholicism, also in Buddhism as well. Không phải riêng bên Thiên Chúa giáo đâu, mà Phật giáo mình cũng vậy. Cái gì không? Những cái người thầy mấy cô mà xây những mấy cái chùa lớn đó không thể nào không có được giúp đỡ được đâu. I assure you, all the big temples are built, all Buddhist temples they're built, they get help from the Buddhas and Bodhisattvas. They seek help from the Buddha and Bodhisattvas. Đó là chắc chắn luôn đó. Okay? Alright? Chắc chắn luôn đó. Okay? Nào, để cái đó làm sao mình giải quyết bây giờ? What I'm getting at is I'm testing the flexibility of your mind and see how fast your mind functions. Để thử cái óc cái gì nó là chừng nào. Some of you are fasting, therefore I can't judge how fast your mind is tonight. So, có những người đang tuyệt thực, they're near death, họ sắp chết tới nơi rồi. There's no sugar left in the system. Người hệ thống nó hết đường rồi, they can't think anymore. Óc nó, cơ thể nó hết đường, không thể nào suy nghĩ được nữa. They can't even sit straight, ngồi thẳng cũng không nổi nữa. Okay?
And they don't care anyway. Thẳng nằm nó cũng vậy thôi. Chết tới nơi, let me die in peace. It says, just leave me alone. I want to die. Okay. Here's the point. If the mind is causes of that, okay, yes? Go ahead. What to do if you cannot tell them? Okay. If you cannot tell the patient that you deserve to die because you're a bad person, what you can tell? Who you can tell? You can tell the ghosts behind the sickness that when you do that, it's pretty bad. Okay? Is that clear? Because when your mind is that bad, you cause problems to the patient, the person who's dying. You also cause problems for yourself as well. Isn't the Dharma beautiful? Cái giải pháp nó tuyệt vời dễ sợ. Mình nói cái người nạn nhân nó chết, nó chết là đáng kiếp mà mình nói không được. Mình có quyền quay mặt qua mình nói cái con ma con quỷ nó tạo cái bệnh đó, nói này óc ông, chính ông là người tạo ra cái bệnh này. Okay? You give rise to this sickness. You want this person to be sick. Ông là cái người mà đã tạo cái bệnh cho người ta. Okay? Ông có biết không? Cái tâm đó tạo cái bệnh người ta cũng sẽ tạo bệnh cho ông luôn nữa đó. Ông chạy không được đâu. Think about it. If you hurt this person willfully, in the future you're also hurting yourself willfully as well. Are you sure you want to do that? Hiểu chưa? Mình đang hại người ta, cái con quỷ này, con ma quỷ đang hại người ta, đang giết người ta, thì trong tương lai nó sẽ bị giết lại luôn, đừng có chơi. See that? If you approach it like that, you might have a chance to solve the problem without telling the patient. Cái vì giải quyết như vậy, nó đâu cần nói chuyện với người mà đang chết đâu. Dài vò ta thêm làm gì? You see that? Isn't it beautiful how this teaching here is so profound that when you mention it casually, you don't understand how this process here can solve all the ills in the world. Cái vì thế cái câu nó giảng gì như vậy, mà thiệt ra nó cho cái chiều sâu để hiểu được đó, nó giải quyết biết bao nhiêu cái vấn đề trong cái thế gian này. So far so good. Any questions? Anh thắc mắc gì không? Is it possible some terminal illness not caused by ghosts? In that case, can we still talk to the patient? I'm sorry, is it possible what? Is it possible the terminal illness is not caused by the ghost? No. Oh. But then worldly people, they don't know that. So that's why it's not possible. They don't believe it's such a thing. I told my friend, your being bipolar has two ghosts behind it. He said, yeah. And your son who wants to kill himself, okay? It's because he's depressed. No medication is going to help him. Forever. Actually, the poison in your body, they take all those pills. Anyway, cái bệnh đó là nó do một cái ma quỷ nó tạo ra, cái gì tránh không được. Okay. That's why in the Shranga mantra there is a list of all the sickness kings, ghost kings, they're behind the illness of the world. Trong cái kinh Chú Lăng Nghiêm đó nêu ra tên những cái ông vua quỷ mà làm bệnh đó, đủ loại bệnh đó. Okay. That's why reciting that can help heal people. Thành là dùng tụng cái thần chú đó, Chú Lăng Nghiêm nó có thể chữa bệnh người ta được. Alright? Yes. Did you have a question, ma'am? My questions was related to the prior slide where it says if the 心灭即种种法灭. Mm-hmm. So
the reality is that it would be hard for the mental process to be extinguished. Yes. So it's probably, that's why it's easier to replace the evil thoughts than with the good thoughts, instead of looking for a solution where to extinguish our mind, to cease the evil thoughts. It's only for a starting point, but eventually it will happen naturally. Yes, the solution is to, according to Buddhist teaching, 诸恶莫作. Don't think about it anymore. That's what it means. 众善奉行. All the goodness, I will respectfully obey and execute them. That's what the Buddha is teaching. Có người nói là nếu mà nói mà bỏ cái tư tưởng ác nó khó lắm, thay mình thay thế nó bằng tư tưởng thiện thì nó đúng. Thì ra Đức Phật có biện pháp rồi. Ngài nói đó, cái tâm quý vị, if you look at the mind, look at your own mind, you see that evil thought arises. Thấy những cái tư tưởng mà nó ác nó khởi lên đó, then stop. Do not go there. Ngừng lại, đừng có đi chạy theo nó. For example, you say that my neighbor is so noisy. Như người láng giềng mình nó ồn dễ sợ. He plays mariachi music on Tuesdays. Thứ ba nào cũng bật cái nhạc mariachi hết. And the whole block can hear it. And therefore, let air out his tire, his old fart. Thành ra mình qua mình xì bánh xe đó. That is an evil thought. Yes? Stop it. Do not go further. Cái tư tưởng nó khởi lên tự động thì mình phải ngừng lại. That's what the practice is about. You stop. Okay? You don't actually replace them. You simply stop. Is it clear? There's no need to replace them. You should stop. Thành ra đừng nói chuyện thay thế nó, mà chỉ nói ngừng lại thôi. Đức Phật dạy. It's very simple. The process is very simple. You realize that evil thoughts are the sources of your misery. Thành cái pháp này nói cái gì đó là những cái tư tưởng ác đó là cái nguồn gốc của cái khổ của quý vị. The evil thoughts are the source of all your misery and your suffering. Just stop them. Ngừng lại thôi. And you stop them, the misery and the suffering will also cease. Còn quý vị ngừng lại những cái tư tưởng ác đó thì cái khổ quý vị cũng sẽ ngừng lại luôn nữa. Đúng là beautiful. Quý vị thấy cái pháp nó tuyệt vời dễ sợ không? Stop seeking outside. Đừng có chạy ra ngoài mà kiếm một người khác. Don't go seeking from help from the Buddha, from God. Đừng có chạy tới cầu Thượng Đế, đừng cầu Phật, cầu Bồ Tát. Okay? You seek from your own mind. Cầu đến cái tâm mình đó. Like slide number 12 says, những cái tâm này nó nói vậy. Cầu đến cái tâm mình đó. Seek to stop your evil mind. Cầu cái tâm mà ác này nó ngừng lại. Seek the good thoughts to arise. Cầu những cái tư tưởng thiện nó khởi lên. That's what you do. That is the basis of cultivation. Đó là cái căn bản của tu hành. That is the basis of chant. Đó là cái căn bản của cái thiền. Did you know that? All these people teach you meditation. They say, count your breath. Mấy người dạy thiền cái vị là dạy quán hơi thở, or practice vipassana, hoặc là tu thiền vipassana. It's not beyond stopping your evil thoughts. Vipassana is not beyond stopping your evil thoughts. Cái vipassana nó không có ngoài cái ngừng lại cái tư tưởng ác. Breath counting is not beyond stopping evil thoughts. Sổ túc cũng không ngoài cái ngừng lại tư tưởng ác.
mindfulness as those people teach it out there, okay? Okay? Ultimately, is to stop evil thoughts. Even though that is why I frown upon the way it's taught, because it's taught as a form of self, what is it? Từ chiêu self. What's the word? I slip my mind now. Từ nuông chiều đó. What is the English word for that? Huh? Self-reflection. Self-indulgence. Thank you very much. Oh, someone is listening. Oh, thank you, Lord. Self-indulgence. Okay? The mindfulness meditation, the Buddhist mindfulness meditation is never about self-indulgence, because self-indulgence is an evil thought. Cái thiền mà chánh niệm mà người Phật giáo mình dạy, cái chánh tông mình dạy ấy, nó không phải là về cái từ nuông chiều lấy, từ tìm cái thú lạc thú. It's never about seeking pleasures. Không bao giờ kiếm cái lạc thú hết. It's about whatever the process you go through, that what they call mindfulness meditation, ultimately is to stop the evil thoughts from arising. Cái thiền chánh niệm nó không ngoài cản cái tư tưởng ác nó khởi lên. It's never about seeking pleasures. It's never about seeking happiness. Nó không bao giờ là đi kiếm cái lạc thú, không bao giờ kiếm cái hạnh phúc ở đó hết. Never. It's not Buddhist. Buddha never taught that. Đức Phật chưa bao giờ dạy chuyện này hết. Is it clear? We need to get the word out. Just because it's popular doesn't mean that it's okay. Vì người ta thích, đâu có nghĩa là mình nên dạy ta như vậy. Okay? Because people like it, and that's why they get in trouble. Người ta thích bởi vì người ta tạo biết bao nhiêu cái vấn đề cái cho người ta. And we as spiritual teachers, mà những người mà lãnh đạo tinh thần, we should know better. We should be clear about that. Mình chỉ theo cái lời Phật dạy thôi, rồi nó rõ ràng giải quyết hết tất cả những vấn đề này. All right? So the sages seek from the mind because the mind is where the solutions are. Người có trí huệ, ta cầu đến cái tâm của họ, nhìn cái tâm họ. Seek meaning they look at the mind. Seek solutions from the mind, their own minds. Cái người mà có trí huệ, ta cầu cái biện pháp, ta cầu cái giải quyết bằng cách nhìn tới cái tâm của họ. Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? All right. We still have another 20 minutes. Okay. Number 13. Wise ones regulate their minds rather than their bodies and persons. Fools regulate their bodies, persons rather than their minds. Okay. And therefore, when the sages seek from the minds, một khi mà cái người thánh nhân mà cầu nơi cái tâm họ, okay, they are able to subdue their minds. Họ có cái cơ hội, có cái cách để mà chế ngự được cái tâm của họ. Regulate the minds, meaning that stop the evil from arising and only produce the good thoughts. Cái chế ngự tâm nghĩa là sao? Điều phục của tâm nghĩa là sao? Nghĩa là mình cản trở những cái tư tưởng ác nó khởi lên và khuyến khích những tư tưởng tốt nó khởi lên. Is it clear? That's what regulation means. Okay? Rather than the bodies and persons, these people, the wise ones, regulate the minds, not bodies. Để họ điều phục cái tâm họ, chứ không phải điều phục cái thân. And in contrast, the fools regulate the bodies and rather than the minds. Còn ngược lại, những cái người mà
mấy cái người mà bác sĩ đố cố thì nó điều phục cái thân mà không điều phục cái tâm. What about the people who go on fasting? Mấy cái người mình tiệc thực hay sao? Are they regulating the mind or their bodies? Họ tiệc thực, họ đang điều chế ngự cái tâm hay là cái thân của họ? Right. Julia have something to say, Sunim? She said, oh, I don't know how to answer this. Huh? What are you doing? You're regulating your body? Huh? What? Mind and body, something very novel. Someone says it's regulating both mind and body. It depends on your mindset, how you do it. You could be regulating both. You could be just working on your body, or you could be working on your mind, depending on your mindset when you meditate, when you're doing the not eating. The fasting? Oh, the fasting. She says it depends. It depends how you do it. Sometimes one, sometimes two, sometimes both. Okay? Tùy cách họ làm, tùy cách cái vị làm, hoặc là tâm, hoặc là thân, hoặc là có thể tâm và thân cùng một lúc. Okay? That is correct. Là đúng. It depends on the methodology, tùy cái phương pháp. The worldly people, when they fast, người thế gian, when they fast, they only fast to regulate their body. Cái tâm, khi mà người phàm phu, người ta tuyệt thực, người ta chỉ chế phục cái thân của họ thôi. They neglect their mind. Họ lơ là cái tâm của họ. When we do the Buddhist fasting here at the temple, I'm proud to say we're actually regulating your mind. At least we're trying to, unsuccessfully. cái chùa mình đó, mà tuyệt thực đó, là thiệt ra là đang chế phục cái tâm quý vị, mặc dầu là không có kết quả gì tốt hết đó. That's why we don't put too much emphasis on fasting anymore. and only the fools would fast too long. Thành cái người ta mấy cái người mà dại, lỡ dại thì ráng mà tiệt thực. Okay. Questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Too long. How long is too long? 18, 36, 72, 18, 36, 72. That's too long. But 9 is too short. 9 nó hơi cục một tí. Somebody is afraid that after she does, the master will say, keep going. That's because it's too short. So how do you tell short and long? Ngắn là hay là dài như thế nào? Depends on how blind your mind becomes. Tùy cái tâm cái vị nó lúc đó nó ra sao. It's not fixed. For some people, it's one day, okay, 2 days. Người thì 1-2 ngày thôi, and they're done. Some people it's 9 days, người 9 ngày, 8 days so far, huh? Almost there, huh? Some people might take a little bit longer. It's not. You cannot look at the sheer numbers alone. Không thể nhìn cái số ngày được. It's look at your mind, nhìn cái tâm của mình. How blind your mind becomes, cái tâm cái vị lúc đó nó ra sao? Is your mind regulated? Tâm cái vị nó được chế phục chưa? Okay? Questions? Ai thắc mắc gì không? This process that we do the fasting here is in order to regulate the mind. Cái phiên mình đó, cái pháp mình tu đó là tuyệt thực để mà điều trị chế ngự cái tâm của mình. Regulate your mind. Okay? Because the environment helps you regulate your mind. Cái tâm này, cái môi trường này giúp quý vị
điều phục cái tâm của quý vị. Because if we in this environment, nếu quý vị tới cái chỗ như vậy, and we are greedy for money, we're greedy for a lot of things, it's very hard for you to regulate your mind because you're under constant influences of such evil thoughts. Cái môi trường người ta tham tiền, tham danh vọng, tham này nọ đó, thì cái môi trường đó khiến cái vị vào tới mà tuyệt thực, cái vị sẽ khó tuyệt thực dễ sợ. Okay, because especially when you're weak, when you have no sugar in your body, khi cái vị không còn đường nữa, okay, you're very vulnerable. You're so vulnerable that you are easily influenced by external thoughts. Lúc quý vị mà thiếu đường rồi, cơ thể quý vị thiếu đường rồi, người nó dễ bị cái ảnh hưởng, tâm mình dễ bị ảnh hưởng. Yes sir. You have a problem? Yeah, not in my case. I feel normal. This is second time I fast, and except for I feel. The first time is the same thing as first time? Different, but I just feel happier, and that's it. You know, I don't feel tired or maybe a little bit weak, but overall it's pretty much the same. Just feel a little bit happy all the time. That's a little bit weird. Yeah, and then go 18. It's too short. Clearly, it's too short. The idea behind the Chan Chi, about all this process here, is to do things you cannot do. If you can do it, then it's not quite there yet. Okay. Thế có người nói là đây lần thứ nhì môn tuyệt thực mà lần trước, lần này cũng vậy, nó chả thấy có khó khăn gì hết đó, còn sung sướng, này còn sung sướng hơn lần trước nữa. Thầy nói cái tinh thần của thiền thất á, thì mình tu thì mình làm cái mình làm không được, mới gọi là thiền thất. The nature of Chan Chi is to do something you cannot do before. Every time mình tới tham dự thiền thất á, mình làm cái mà lúc trước mình làm không được. Okay, mới gọi là thiền thất. When you do that, then you begin to understand the Chan Chi. Cái bị làm như vậy từ từ sẽ hiểu được cái pháp của thiền thất. Okay, you follow the schedule, theo cái chương trình đó, and the schedule is very hard, so that you cannot even do it. Cái chương trình mình mỗi ngày làm như vậy, quý vị làm không nổi đâu. Okay, you cannot do it. If I have yet to see anyone. I've only saw one person who we did a 5-week Chan Chi, 3-week Chan Chi. Okay, and I saw one person do it, not miss a single sit for 3 weeks straight. Lần trước thầy làm cái thiền thất đó, có một cái người duy nhất mà thầy thấy là có thể ngồi thiền mà không bỏ một cái bất cứ cái chỗ nào hết đó, trong 3 tuần liên tiếp. That's the only person I know of who can do it. Most of us, either we came late, okay, hoặc mình tới trễ, or we miss a few sits, hoặc mình trốn, mình mất vài cái chỗ ngồi của mình. Okay, and that's commonplace. But there's only one person I know of who can do that. Thầy có thấy được một người làm như vậy thôi. So you see, the process is very difficult. Cái chuyện nó khó làm dễ sợ lắm. Look at yourself. Okay, as soon you see people gathering for tea downstairs, what are you talking about? Cái gì thấy người ta uống trà với cái lần la tới, la cà tới nói chuyện, look, it's okay, next sit. Hơi trễ đi không sao. Okay, you are taking it easy. Cái tinh thần cái vị nó hơi thư thới một tí. Okay, you're supposed to be mature adults, and you're supposed to push yourself. You're not babies where you need your master to tell you, meditate, don't rest. You're not supposed to rest. It says meditation sit. It's not lying meditation. Có ai nói cái gì cái chương trình it's nowhere it says lying meditation, and yet I see so many people lying down when they meditate. Okay. Mà thấy rõ ràng á,
là cái chương trình đâu có ai nói là nằm thiền đâu, mà biết bao nhiêu người lúc mà ngồi thiền là cái nằm xuống ngủ còn ngáy là they even snore. All right, push yourself. This is what it's about. It's a test of your sincerity. Đây là cái thử thách về cái lòng thành tâm của quý vị. Okay. You keep on coming up with excuses not to push yourself. Cứ lè phè hoài. Okay. So you're seeking from your bodies, not from your minds. You're seeking to be comfortable. Quý vị cầu cái thoải mái, là quý vị đang cầu cái tâm, cái thân của quý vị, chứ không phải cầu cái tâm. You're not seeking for your mind at all. Okay? It's so sad that we all fail miserably. Right? Mình ai cũng là thất bại dễ sợ. This is why we need to do it every year, because we every year say look at each other and say, oh there you go, we're going to fail again this year. Năm nào thầy cũng nhìn cái mặt ngài cũng quen. I know all these people. I say, oh yeah, I know you're going to fail again. Cái người này sẽ thất bại này. This one as well, and he's going to lie down. Cái người này sẽ nằm xuống này. That one who only talks. Cái người đấy chỉ nói thôi. The other one, she's too weird, not even bring it up. Cái mấy người kia là, you know, they smile all the time, but you know, they don't do anything. Cái cười thôi. Okay? We know it already. But as long as you push yourself a little bit more, okay? It takes years for you to begin to understand the process. It takes many, many times. Phải làm nhiều lần lắm. But then you begin to understand how wonderful it is. Quý vị làm nhiều lần rồi, tham gia nhiều lần á, quý vị mới bắt đầu hiểu được. If you every time you do that, and this is what makes this process so fascinating to me personally, is because it's so difficult to do that, and that's why even though you push yourself more than the last time with how being able to follow the entire program, it's still you're learning so much, you get so much out of it. Thì mặc dầu thầy thấy cái này quá lâu rồi, I've been doing this for too long now, làm quá lâu rồi, and thành ra thấy là cái vị cần theo cái chương trình thôi, mỗi lần viết cố gắng thêm một tí nữa, do something you could not do before. That's all it takes. You have to push yourself. Only you can push yourself. Cái vị từ thúc mình đấy, không ai thúc cái vị đâu. It's a test of your sincerity. Người thành tâm ở chỗ đó. And over the years I learned more about sincerity. I said, do I push myself or do I need someone to push myself? Mình từ cái thành tâm ngay giờ đó, mình không thúc mình không ai thúc mình được hết. And you naturally understand about sincerity because you have to push yourself. Mình phải tự thúc lên. If you expect someone else to push you, you are lack sincerity. Cái đời người ta đẩy mình là cái gì thiếu cái sự thành tâm. Okay? You weaklings, cái gì yếu. Then you seeking for the Buddhas, from God. Vì cầu Thượng Đế, cầu Đức Phật. All right? Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. I have a few more minutes. Now slide number 14. 14. The Vimalakirti Sutra says, those desiring to attain the Pure Land must first purify their own minds, for the purification of the mind is the purity of the Pure Land, of the Buddha Land. Có cái kinh Duy Ma Cật nói, muốn đắc được cái tịnh độ đó thì phải tịnh cái tâm của mình. Khi tâm mình tịnh tức là cái Phật độ nó tịnh. Okay. It says that when your mind is purified, then you can get to the Pure Land. Nói cách khác, cái tâm quý vị mới thanh tịnh thì quý vị sẽ tới được cái tịnh độ. It's another way of explaining to the people who do the Pure Land Dharma door that those practice Pure Land practice, seeking to be born to the Pure Land. They recite the Buddha's name, and yet they don't understand that reciting the Buddha's name is actually to purify their minds. Để giảng những người quý vị biết, bên người
tín đồ của pháp môn Tịnh độ đó mà họ tụng kinh niệm Phật đó, mà cầu vãng sanh đó, họ không biết rằng chính cái tụng kinh niệm Phật đó, cầu vãng sanh đó, không ngoài ra là thanh tịnh hóa cái tâm của họ, họ mới tới được cái quả Tịnh độ. If you purify your mind, you can get to the Pure Land. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Right. Quý vị mà cầu đi vãng sanh mà cứ làm chuyện bậy bạ thì khó mà đắc vãng sanh. In other words, you seek to go to the Pure Land, and your mind is still full of evil thoughts. It's very difficult for you to get there. Quý vị cầu vãng sanh qua Tây Phương Cực Lạc, mà tâm quý vị cứ nuôi dưỡng tư tưởng mà ác không á, thì quý vị khó mà đắc vãng sanh. Alright. Trước khi vãng sanh, muốn vãng sanh, cái tâm quý vị phải thanh tịnh vãng sanh mới được. In other words, if you want to go for rebirth to the Pure Land, your mind has to be purified. And what to do? Làm sao bây giờ? And this is when if you condition yourself to keep on nurturing these evil thoughts as part of your lifestyle, okay? When you die, definitely you need help. Nói cách khác, những cái người mà ta chuyên môn nuôi dưỡng những tư tưởng, giấu giếm những tư tưởng mà ác, tà ác người ta đó, thì sau khi họ chết rồi, khó mà đắc vãng sanh dễ sợ lắm. Thì lúc đó phải cần tha lực mới đắc được. You need external help in order to get there. Because external help is the help that where the mind is pure. Okay? Cái người giúp quý vị phải có cái tâm thanh tịnh mới giúp quý vị được. These people who must have a pure mind before they can help you get there. Những người mà giúp người khác tới cái quả Tịnh độ đó, và cái tâm họ phải thanh tịnh mới giúp được cái người kia. If the people who are impure, you go to the temple and the temple is trying to get the money out of you, chances are that you won't get much help. Nói cái khác, khi tới cái chùa cầu được niệm Phật, được hộ niệm, cái tâm những người hộ niệm toàn là tham sân si không, thì đừng có hòng mà đi tới cõi Tịnh độ được đâu. Is that clear? Does it make sense? That's what he's saying right here. That's what the sutra is saying right here. Cái này kinh nó nói giản dị như vậy đó. Những cái căn bản như vậy mà những cái người Phật tử người ta không hiểu thì nói toàn chuyện hoang đường không à. And the Buddhist disciples, they seek the Pure Land, they practice Pure Land Dhammador, and no one ever explained to them this plain and direct way. Okay? All right. So we stop here tonight. Next time we'll pick it up tomorrow night on the next slide. Tối hôm sau, ngày mai mình sẽ nói tiếp. Okay. Thank you all for coming.